đi rửa xe nha mọi người. Đầu tiên các bạn thấy cái máy mà xanh xanh đó không? Để check member card, cái thẻ thành viên. Trời ơi, nhìn cái kiến của ổng là hôm qua ổng đi xe bị cái xe kế bên nó cán hòn đá văng lên bể cái kiến luôn. Rồi thêm phải show cái member card cho cái máy đó, xong nó check thì nếu mà mình là member thì mình mới được enter. Đó.ให้cho mình gắn cái member card lên đó. Rồi cái máy trên nó quét. Đó, mọi người thấy cái đó là cái cục màu đen đen đó. Cục màu đen đen này. Please wait while we verify your membership. Welcome back, club member. Please wait. The wash is busy at this time. Nhiều xe quá cho nên phải đứng đợi. Khi nào mà ok rồi nó sẽ mở cái cổng đó lên. You are now ready to enter the car wash. Please proceed by following the directions on the signs ahead. And thank you again for your car wash purchase. Nó ok, nó mở cổng cho vô. Rồi. Đây là các bạn thấy người mà ta đứng đó không? Đầu tiên vô người ta sẽ xịt thuốc, xịt cái chất tẩy rửa gì đó. Yes sir. Là đưa cho mình một cái để chùi á. Này nó là vải nhưng mà nó giống như khăn giấy vậy thôi. Vậy đó. Nó sẽ thuốc.
Seriously? Seriously. Xong rồi. Bụng bự ghê trời. Quá trời. Nào mập quá trời mập. Rau múc. Của người ta phát cho mình đó mấy bạn, mà dùng để lau mấy cái này nè, lúc mà nó lau không hết á thì mình sẽ dùng để lau mấy cái này nữa. Lau mấy cái này. Đây, mình qua tới bên này á. Rồi xong rửa bên này thì qua lấy cái bên này. Rộng lắm mấy bạn, nhiều lắm. Đừng ngại mất vậy.